Trước khi đi vào nội dung chính của video ngày hôm nay thì mình muốn gửi lời cảm ơn đến anh Seiko. Anh ấy có gửi tặng mình một cái super thanh trong cái video lúc cam buổi trưa nay mình làm về cái bệ tên lửa gọi là lên gọi là nóc nhà thế giới để xả đạn ấy, khá là vui. Các bạn nào mà chưa xem video ấy thì mọi người có thể xem nhé, nó cũng khá là liên quan đến nội dung của video chiều tối nay đó. Ok. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh của mình. Chúc mọi người thật là nhiều sức khỏe cũng như là niềm vui nha. Trong video ngày hôm nay thì mình sẽ hướng dẫn mọi người về cái tầm ngắm. Thực sự thì phải gọi là cái nội dung này đáng nhẽ ra là mình phải làm rất là lâu rồi. Và cũng thực sự là có nhiều bạn hỏi mình, nhưng mà mình mới gọi là trả lời dưới dạng gọi là trả lời bình luận thôi, trả lời những cái comment của các bạn thôi, chứ còn mình chưa có làm một cái nội dung nào hẳn hoi về cái này cả. Thì ok, một cái điều thiếu sót của mình thì hôm nay thì mình quyết định làm một cái video nghiêm túc để hoàn chỉnh về cái vấn đề này nhá. Hiện tại thì mình đang chơi trên bản PC, nhưng mà mọi người yên tâm là cho dù các bạn chơi trên điện thoại ấy, thì mình nói nó vẫn phù hợp nha, không sao cả. Được rồi, ở đây ấy, khi mà chúng ta muốn vào xem cái phần gọi là tầm ngắm thì mọi người đầu tiên là ấn vào cái ảnh đại diện của bạn. Đây chính là cái ảnh đại diện trong game nha. Đó, trên cái phía góc bên trái màn hình của các bạn. Đây chính là cái hình ảnh đại diện của các bạn. Nó có cái điểm thông số sức mạnh đây này, tên mọi người này. Đó, mọi người bấm vào đây. Rồi. Ở đây khi mà mọi người vào đây rồi thì mọi người sẽ có hai cái phần mọi người cần chú ý khi mà điều chỉnh tâm ấy, điều chỉnh cái chế độ ngắm ấy, đó là chính là phần cài đặt. Đấy, tiếp theo là phần điều khiển. Ở cái phần cài đặt này thì có một cái thứ mà mình khuyên mọi người nên tắt đi, đó chính là cái zoom. Ở đây thì trên PC không có, mà trên điện thoại thì nó có nhá. Ở đây nó có một cái lựa chọn là zoom ấy, thì mọi người tắt đi cho nó đỡ khó chịu. Đấy, tránh nhiều bạn mà chơi đến tận bây giờ mà nó rung ấy vẫn không biết tắt ấy. Thực sự là cái tính năng ý nó giúp cho những người mới chơi gọi là cảnh báo nhận biết khi mà gọi là bản thân chúng ta nhận sát thương thôi, mà suy cho cùng thì mình thấy là bật cái lên nó rất là khó chịu, nên là mọi người nên vào phần cài đặt này và tắt cái rung đi nha. Ở đây thì cũng có cái nơi để cho các bạn điều chỉnh sang ngôn ngữ tiếng Việt, tiếng Anh các thứ đấy, thì mọi người tùy thích nhá. Tiếp theo đó là phần điều khiển. Phần điều khiển ở đây thì trên PC nó khá là nhiều cái lựa chọn, như kiểu là độ nhạy, rồi là đảo ngược trục trước các thứ này, nhưng mọi người đừng quan tâm mấy cái này thì các bạn cứ để nguyên đi. Đấy, mấy cái đảo ngược trục này đó, mọi người cứ để nguyên này. Còn về cái độ nhạy chuột ấy thì tùy các bạn thôi. Ở đây mình để mặc định là 50 thôi. Còn thực tế mà mình chơi điện thoại ấy, trên điện thoại thì mình để lên tận 60 70 liền. Nói chung là cái này do thói quen của các bạn thôi. Nên mọi người cảm thấy là thích lia camera nhanh thì mọi người để cao lên, còn không thì thôi, cứ để tầm 50 là ok nhá. Tiếp theo thì các bạn kéo xuống dưới, vẫn ở trong cái lựa chọn điều khiển này nhá. Mọi người kéo xuống dưới, ở đây này mọi người sẽ thấy cái tầm ngắm đây này. Đây chính là những cái gọi là chính mà chúng ta cần. Cái tầm ngắm thì ở đây mình chọn cái tầm dạng là dấu cộng, có một chấm ở giữa. Thì nói chung là thói quen kiểu chơi PUBG thôi, một cái thói quen từ lâu thôi, còn mọi người tùy. Nhưng mà mình khuyên các bạn ấy là không nên chọn cái dấu chấm này. Đấy, chọn một cái dấu chấm này thì nó sẽ hơi khó ngắm bắn cho các bạn nhé. Chọn một cái dấu chấm này thì nó có cái độ tỉ mỉ rất là cao, nhưng mà đôi khi nó khiến mọi người nhắm bắn nó hơi khó khi mà các bạn chỉ có một cái chấm bé tí như này, hơi khó. Còn mọi người có thể chọn cái chấm tròn này cũng được. Cái này khi mà vào hiển thị thì nó ngoài một cái chấm nhỏ ở giữa này thì nó còn một cái chấm rộng ở ngoài nữa, thì nó cũng giúp các bạn ngắm khá là dễ dàng, kiểu cái tầm ngắm nó to hơn ấy, nó dễ hơn. Còn cái chấm này như mình đã nói rồi, cái chấm hình dấu cộng này thì mình ngày trước kiểu chơi PUBG thì mình hay điều kiểu quen thôi, thì mình gọi là cái gì quen thì mình dùng thôi. Đấy thì tùy vào mọi người nhé, nhưng mà lời khuyên của mình ấy, thì mọi người không nên chơi cái dấu chấm này. Các bạn nào mà chơi quen thì không sao, nhưng mà các bạn nào mà chơi mới tập chơi các thứ thì không nên ấy. Nó sẽ khiến các bạn cái vùng ngắm ấy nó khá là nhỏ đấy, nó sẽ khiến các bạn ngắm hụt nhiều đấy.
Tiếp đến với cái hiển thị sát thương. Cái hiển thị sát thương này thì cá nhân mình thì thích gọi là đầy đủ. Đấy, còn nảy lên cả những cái sát thương màu cam để cho nó đẹp. Đấy, sát thương gọi là sát thương cao ấy. Còn nếu mọi người mà kiểu không thích rối mắt quá thì các bạn có thể hủy nó đi. Đấy, chọn cái này hủy nó đi. Còn mình thì mình cứ thích hiển thị nhiều sát thương nhìn cho nó đẹp mắt thôi. Tùy mọi người nhá. Đây chính là cái thứ chúng ta sẽ nói đến quan trọng nhất ngày hôm nay, đó chính là cái hệ thống hỗ trợ ngắm. Ở trên bản điện thoại thì nó chỉ có hai cái này thôi. Đó, trên điện thoại thì nó chỉ có hai cái này thôi. Rất tiếc nó không có cái này. Thế mới đen như này. Thì ở đây ấy, mình sẽ nói cái đầu tiên là cái mặc định khi mà các bạn vô game ấy, thì nó sẽ có, đó chính là cái hệ thống này. Nó là hỗ trợ ngắm rộng này, dùng theo dõi các mech di chuyển nhanh này. Ok, cái này thì là hỗ trợ ngắm theo chiều dọc này, độ chính xác tập trung cao. Còn cái này thì là hỗ trợ ngắm rất là ít luôn để điều khiển tay nhiều. Rồi thì mình sẽ nói về cái này đầu tiên. Đối với cái gọi là ngắm mặc định này thì nó phù hợp các bạn chơi những cái loại vũ khí mà cần ngắm nghiếc hoặc là độ chuẩn xác, giống kiểu là phóng lao này, bệ tên lửa này, bệ pháo này. Nói chung là cái này cái loại chế độ ngắm này nó phù hợp rất rất nhiều luôn, hầu hết là nó phù hợp tất cả những cái loại vũ khí có trong game. Và hơn hết là nó sẽ giúp cho các bạn bắn cái bệ pháo ấy. Đấy, bắn cái bệ pháo nó kiểu gọi là dù các bạn xoay cái góc màn hình ra xa, lại ngoảnh ra lệch hướng rất là nhiều thì nó vẫn bắt được cái tâm ngắm và nó vẫn bay được vòng cung theo cái nạn nhân. Bởi vậy tấn công theo cái này thì phù hợp những bạn mới chơi rất là tốt. Thế còn cái này thì sao? Cái này nó hỗ trợ ít hơn, hỗ trợ tự động ngắm ít hơn, nó tự do hơn. Thì với cái gọi là cái mục tiêu ngắm này, các bạn chọn cái mục tiêu ngắm này thì mọi người sẽ có những cái pha sử dụng bệ pháo này hoặc là bệ tên lửa này, có thể bắn được va đập địa hình. Đấy, có nghĩa là nếu mà các bạn dùng cái chế độ ngắm này thì bình thường nó sẽ khóa mục tiêu, đúng không? Thì khi mà đối thủ đứng sát bức tường, úp mặt vào tường ấy, thì mặc định là cái tâm ngắm này nó sẽ bắn vào bức tường, bắn vào giữa cái bức tường luôn. Các bạn sẽ không thể gọi là di cái tâm ra được góc bức tường, ra góc trái, góc trên, góc dưới được, mà mọi người cái tâm này mặc định là nó sẽ ghim vào giữa luôn, mọi người bắn là chỉ có vô tường thôi, không được cái gì cả. Nhưng mà với cái tâm này thì khác, với cái tâm này ấy, thì mọi người có thể kéo ra được góc bên dưới chân này, góc trên đỉnh đầu này. Đó, tuy rằng cái hỗ trợ ngắm nó vẫn găm vào mục tiêu, nhưng mà cái tâm ngắm này nó sẽ giúp các bạn có thể kéo được tự do hơn. Đấy, mọi người sẽ có những cái pha bắn đập địa hình tốt hơn, bắn kiểu lợi dụng địa hình tốt hơn, nổ phạm vi tốt hơn. Nhưng mà cái này lại có cái nhược điểm rằng là đối với những loại vũ khí cần khóa giống như kiểu là phóng lao, phá xoáy ấy, thì cái này nó sẽ không được tốt bằng cái này, tại vì nó không có cơ chế khóa mục tiêu. Cái này thì nó sẽ có cái nút khóa mục tiêu cho các bạn. Đấy, thì mọi người ví dụ tấn công trong cả một cái đám đông, đúng không, thì mọi người chỉ muốn tấn công con này thôi, bởi vì cái con này nó rất là nguy hiểm, hoặc là cái con này nó yếu HP rồi. Nhưng mà nếu mà các bạn không có khóa mục tiêu ấy, mà với cái tâm ngắm này ấy, nó có cái thể là nó sẽ có thể là nó nhảy hết mục tiêu này đến mục tiêu kia. Đấy, mọi người sẽ không cố định được cái mục tiêu mà các bạn muốn tấn công nhá. Thì đó là về cái điểm khác biệt của hai cái tâm ngắm này. Cái này thì tự do hơn này, một chút xíu. Cái này tự do hơn này, có thể bắn lợi dụng địa hình và nổ các thứ này. Nhưng mà ngược lại thì cái việc gọi là auto mà gọi là khóa mục tiêu của nó không có, nó không thể khóa được mục tiêu, mà mục tiêu của nó sẽ dễ bị nhảy từ con nọ sang con kia, hoặc nó đơn giản là nó dễ bị mất mục tiêu khi mà các bạn kéo quá lệch cái hướng nhìn. Còn cái tâm ngắm này thì thuộc dạng là auto bắt mục tiêu, nó bắt mục tiêu cho các bạn rất là dễ luôn. Các bạn sẽ có cái nút khóa mục tiêu khi mà các bạn chọn cái tâm ngắm này, mọi người có thể cố định được rằng là mục tiêu nào là mục tiêu các bạn sẽ tấn công, mà nó sẽ theo dấu hết cái mục tiêu đó, cho dù mục tiêu đó có đi vào đám đông đi chăng nữa. Rồi, thế còn cái này thì sao? Cái này thì rất tiếc là trên bản điện thoại là chưa có, trên bản mobile là chưa có một cái gọi là cái tâm hỗ trợ ngắm mà mình thấy rằng nó phù hợp nhất cho bệ tên lửa. Đấy, chỉ có bệ tên lửa thôi, chứ còn mấy cái khác thì mình thấy không ăn thua. Tại sao mình nói như vậy? Cái này ấy, cái tâm ngắm này nó là sự kết hợp của cả cái này và của cả cái này. Đấy. Nhưng mà có nếu mà các bạn dùng phóng đĩa nhá, các bạn dùng phóng đĩa mà dùng cái tâm ngắm này thì nó vẫn có cái tình trạng là găm vào mục tiêu khi mà mục tiêu trong phạm vi tầm bắn tối ưu 50 mét hơn ấy. Đấy, thì nó vẫn găm vào mục tiêu và có hiện tượng là các bạn không kéo ra ngoài để các bạn bắn xuống đất được. Nó vẫn mặc định là nó găm vào mục tiêu. Nhưng mà với
cái dạng vũ khí mà không khóa như kiểu là bệ tên lửa thì dùng cái này rất là ngon luôn. Mọi người có thể xem cái video buổi trưa mình quay ấy, đấy, mình chơi ấy, thì cái tâm ngắm này chính là cái mình sử dụng để mình có thể kéo được tự do với bệ tên lửa. Đấy, với bệ tên lửa dùng cái này kéo được tự do, có thể kéo xuống chân này. Ví dụ một con Sentinel nó bật khiên, một con Bastion nó bật khiên, nó chạy đến các bạn hoàn toàn có thể kéo cái này xuống dưới chân nó bắn và hoàn toàn khiên không mất, nhưng mà HP của con ý nó mất. Nhưng thế còn với cái này thì sao? Cái này cũng kéo được, cái này cũng kéo được, nhưng mà cái này kéo nó lại không mắc ping được như cái này. Đó, cái vấn đề là cái này ấy, lại phù hợp với phóng đĩa hơn. Đấy, phù hợp với phóng đĩa hơn. Phù hợp bắn tỉa được, phóng đĩa được, bắn tỉa được, nhưng mà với bệ tên lửa mà để kéo xuống chân dưới mặt đất mà khi đối thủ đang di chuyển ấy, chạy lại gần ấy, thì cái này chơi ngon hơn. Đấy, cái này nó cũng kéo được xuống nha các bạn nhé, cái này nó kéo được xuống nhưng cái góc nó không chuẩn bằng cái này. Cái này kéo góc nó chuẩn hơn, kéo góc nó tỉ mỉ hơn. Đấy, mọi người thấy hôm nay mình bắn có pha cái con brick nó đứng, nó úp mặt vào một cái tấm bức tường, sau nó ném cối đúng không? Mình kéo cái tâm này xuống gần được cái sát cái mặt đất là mà mình bắn được nó nổ lan, gọi là nổ lan dưới chân là thôi đấy. Chứ còn với cái này ấy, không thể, với cái này không thể. Với cái này ấy, nó chỉ kéo được hơi hơi thôi. Đấy, hơi xuống phần mặt đất thôi, chứ nó không kéo được chuẩn chỉ như vậy. Thế nó mới hay chứ nhỉ. Nên là cái này phù hợp với phóng đĩa, còn cái này phù hợp với bệ tên lửa các bạn nhé. Cái này thì dùng với khẩu Disruptor cũng được. Nói chung là cái này thì phù hợp với dạng vũ khí tên lửa này. Đó. Còn cái này phù hợp với cái vũ khí bệ pháo khóa mục tiêu rồi nhá. Chắc mình sẽ vào trận mình làm mấy trận với bot cho các bạn xem nhé. Ở đây thì mình sẽ có một chút cho các bạn về cái lời khuyên đây này. Hiện tại thì trên bản từ từ có một cái điều nhé, có một cái điều như này này. Mình khuyên mọi người là nếu mà chơi trên PC ấy, thì không sao, nó dễ quen thôi. Nhưng mà nếu mà các bạn chơi trên điện thoại ấy, thì mọi người nên gọi là sử dụng cái này nhiều vào. Đấy, sử dụng cái tâm ngắm nhiều này thì nó sẽ giúp các bạn pro hơn, giúp các bạn dễ có những cái pha gọi là lật kèo hơn. Chứ sử dụng cái tâm ngắm này ấy, thiệt lắm. Tuy rằng cái hỗ trợ ngắm của nó rất là tốt, nhưng mà nếu mà solo phóng đĩa nhá, solo phóng đĩa là thiệt đấy, solo phóng đĩa thiệt luôn. Cái này chơi trên bản điện thoại thì cũng bắn bệ tên lửa rất là tốt, không sao cả. Tuy nhiên cái này trên PC nó tốt hơn thôi. Mình có lời khuyên chân thành là mọi người chơi trên điện thoại thì cố gắng dùng cái này nhá. Trong khoảng thời gian đầu khi mà mình dùng cái này quen ấy, thì mình chuyển sang cái này thì thực sự với các bạn là nó cũng rất là khó đấy, thực sự nó rất là khó đấy, tại vì nó nhạy quá, mình kéo tâm không có được, mình kéo loạn xạ mình ngẫu hết cả lên. Nhưng mà tin mình đi, các bạn cố gắng dùng nó nhiều vào. Khi các bạn thành thạo thì các bạn sẽ thấy rằng đây là một cái tâm ngắm rất là tuyệt vời, nó giúp các bạn gọi là biến hóa khôn lường luôn. Đấy, giúp các bạn có những pha gọi là tấn công đối thủ mà đối thủ gọi là gần như là không nấp được luôn ấy với cái tâm ngắm này này. Một cái vấn đề mình rất là ghét ở trên cái bản điện thoại là khi các bạn đổi tâm ngắm thì nó sẽ đổi lại luôn cả cái mặc định và cái nút bắn. Đây. Nếu như mà mọi người chơi trên điện thoại mà mọi người để cái chế độ bắn mặc định ấy, các cái nút ấy thì mình không nói. Nhưng mà nếu các bạn là một người giống như mình ấy, mà không dùng được những cái phím bắn mặc định ấy, thì cái việc thay đổi giữa tâm ngắm tự do cả cái tâm ngắm mặc định ban đầu ấy thì thực sự là ác mộng luôn, không được. Nên là mọi người chỉ được chọn chơi một trong hai thôi. Đấy, nên là mọi người nên chọn chơi cái ngắm theo chiều dọc tự do ấy thì nó sẽ tốt hơn. Ở đây trên cái giao diện điện thoại thì mọi người có thể thay đổi nút di chuyển này, thay đổi nút ngắm này, nút kỹ năng này, nút xả đạn này, các thứ này, thay đổi vị trí rất là tùy thích thôi. Còn trên bản PC này thì cái phím nhá, cái phím để điều khiển thì mọi người không thay đổi được, không thay đổi được những cái phím này đâu. Còn về bố cục ấy thì mọi người chỉ có thể chỉnh là căn giữa căn phải thôi. Ở đây thì mình chỉnh căn phải để cho video nó hợp góc tầm mắt của mình thôi, chứ mình cũng không có ấy gì cả, mình thích để cái căn phải này thôi. Tiếp theo là mình muốn nói về cái vấn đề nhìn cái lượng đạn để nạp ấy, thì mọi người không nhất thiết từ đây. Ở đây trên bản PC thì nó cái giao diện nạp đạn nó hình như này đúng không? Đó, nhưng mà trên điện thoại thì nó giao diện nạp đạn thì nó hình hai cái dấu tròn tròn ấy, nó xoay xoay ấy, nó nạp đạn đúng không? Thì mọi người đôi khi mọi người không cần nhìn vào những cái làm gì, nó phân tâm lắm, mà mọi người hãy nhìn vào đây. Đây, các bạn nhìn thấy không? Ở trước tâm ngắm của chúng ta có một cái vành đai này này, cái vành đai cong cong này này, sáng sáng này này. Thì đây chính là cái để chúng ta biết đã nạp đầy đạn hay chưa. Còn với cái tâm ngắm dọc này thì đây chính là cái thanh dọc này này, chính là cái để chúng ta nhìn xem nào cái lượng đạn đã nạp hay chưa. Khi các bạn bắn hết tơn đạn thì
cái thanh này nó sẽ tối xuống và nó sẽ như kiểu một cái thanh xi lanh đầy nước ấy, nó sẽ đầy dần, khi nào nó đầy đến đây nó sáng trắng như này thì có nghĩa là hộp băng đạn của các bạn đã nạp đầy rồi và các bạn hoàn toàn có thể xả. Tương tự với cái này cũng vậy, cái hình cong cong này, cong cong sáng sáng này, khi hết đạn thì nó cũng tối xuống và nó nạp lại đạn thì nó cũng như cái bình nước đang đầy ấy, nó chảy đầy dần và nó sáng lên là có nghĩa là băng đạn các bạn đã nạp đầy rồi. Và mọi người ấy, thì nếu mà các bạn nhìn vào đây nhé, các bạn nhìn vào cái tâm này để các bạn biết là cái việc nạp đạn của các bạn đã được hay chưa, thì nó sẽ giúp các bạn tập trung hơn rất là nhiều so với việc là các bạn liếc mắt xuống góc trái góc phải các bạn nhìn xem là nạp đạn hay chưa. Thì các bạn cứ nhìn vào cái trọng tâm màn hình này đấy, đánh mắt ra nhìn chắc chắn là sẽ thấy hai bên này đúng không, là nó sáng trắng hay chưa đúng không, hay là nó đang đầy hay chưa đúng không, rất là dễ thì mọi người sẽ không bị phân tâm đúng không. Đấy, mọi người nhìn vào cái tâm ngắm là mọi người đã biết là hết đạn hay là nạp đạn hay chưa rồi. Ok, được rồi, thì đó là phần lý thuyết. Bây giờ thì chúng ta sẽ cùng vào thực hành nhá. Ok, thì mình tạo trận đấu với bot để mình cho các bạn xem nhá, về thực tế nhá. Được rồi, về trực quan thì mình sẽ dùng pháo xoáy trước nhá. Hiện tại là mình đang để cái chế độ ngắm dọc theo chế độ ngắm dọc tự do ấy, chứ không phải là hai cái chế độ ngắm kia nhá. Đây các bạn có thể thấy là mình đã khóa mục tiêu này, đó, từ từ nhá. Đây, khóa mục tiêu này, đó. Nhưng mà thường mà các bạn chơi ấy, thì mọi người sẽ phải kéo như này để lựa góc bắn đúng không? Đấy, khi mà các bạn kéo quá có thể nó sẽ mất. Đấy, nó mất khi mà các bạn có những cái mục tiêu tiếp theo đây này. Ví dụ mình kéo vào con này nó lại khóa vào con này chứ nó không khóa vào con ở đây nữa. Bây giờ mình đang khóa vào con này đi, mình khóa con này, mình muốn tìm góc bắn mình xoay ra đây đi. Xoay đây nhưng mà có thể ở đây có một con thì nó lại khóa vào ở đây. Đấy, nên là thành thử ra là chơi cái này mà cần khóa mục tiêu nó sẽ khá là bất tiện nha. Nhưng mà mọi người chơi canh tốt thì hãy lựa đúng. Đây, trong vẫn còn nha, vẫn còn khóa nha. Đó, nó cố gắng bắt theo mục tiêu thì các bạn mới bắn được. Còn nếu mà các bạn khóa vào một cái đám đông này, từ từ nha. Đây, các bạn khóa vào một cái đám đông này, các bạn lại quay sang con này, đấy, nó lại khóa con này luôn. Thế là không có được. Mọi người hãy cố gắng khóa con nào, đấy, cố gắng check, và khi nó vẫn còn cái dấu 4 cái dấu ngoặc sáng trắng ấy thì mọi người hãy bắn nha. Đây, ví dụ mình bắn con này nhưng mà bắn thẳng này thì không được đúng không, mình kéo ở đây một chút xíu này, đó thì mình bắn này, đấy thì nó ok. Chứ còn đang kéo vào con này ấy, mà bắn dân kéo ra đây nó lại khóa rồi. Thế đây là về vấn đề cái ngắm dọc tự do khi mà chúng ta cần phải chơi những các loại vũ khí có cái cần phải khóa mục tiêu tốt ấy. Đây này, mình bắn con này kéo ở đây chút xíu này, đó vẫn còn trong góc màn hình nha, thì ok, vẫn bắn được. Bây giờ trên bản điện thoại thì mọi người chạm tay vào cái bản đồ là mọi người sẽ vào cài đặt được. Còn trên bản PC thì mọi người sẽ để ý trên bàn phím ấy, trên cái góc trái trên cùng của bàn phím sẽ có một cái nút có cái chữ là ESC, thì mọi người chạm vào đấy rồi. Ok, nó hiển thị đây rồi, các bạn ấn chọn cài đặt này, kéo xuống thì mình đổi nha, mình đổi này, nhầm đây, mình đổi cái chế độ ngắm mặc định này. Ok, cái này sẽ có khóa nha, cái này sẽ có khóa mục tiêu nha. Ở trên bản điện thoại thì nó sẽ có cái nút khóa ở gần cái ô nạp đạn bên dưới ấy. Còn trên bản PC ấy, thì mọi người sẽ được rồi, tiếp tục nói về cái khóa mục tiêu vừa nãy nha. Thôi thì cứ phát ra luôn vậy. Thì với cái chế độ ngắm mặc định ban đầu này thì trên điện thoại nó sẽ có nút các bạn khóa mục tiêu, còn trên bản PC này thì các bạn sẽ ấn F nha. Đó, các bạn thấy không? Cái con này nó đã có rất nhiều ngọc vuông bên cạnh này, ấn này. Đấy, rất nhiều cái ngoặc vuông màu đỏ áp dụng vào mục tiêu đúng không? Các bạn quay ra đây này, nó không mất này, quay ra đám đông này. Từ từ nhá. Mình quay quá nó bị mất rồi. Khóa này. Rồi nói tiếp về cái vấn đề khóa mục tiêu vừa nãy nha. Vừa nãy thì mình đã phân tích về cái vấn đề ngắm theo tự do dọc rồi. Bây giờ ngắm theo khóa mục tiêu nha. Đây, cái chế độ này thì trên điện thoại sẽ có nút khóa mục tiêu. Còn trên PC các bạn ấn F này, ấn F này. Đó, các bạn thấy không? Ấn F phát nữa để hủy này. Đó, ấn F khóa này. Đấy, các bạn thấy không? Khóa này. Rồi, hủy này. Khóa này. Đấy, khi các bạn khóa rồi thì mọi người kéo ra đây thì con này nó vẫn khóa nhá. Các bạn này tấn công ghê quá. Đây, từ từ nha, mình khóa con này này. Đấy, khi mà khóa mọi người kéo này, kéo ra đây, miễn là mục tiêu vẫn còn trong phạm vi màn hình là nó vẫn ngắm vào nha. Đấy, chỉ cần mục tiêu còn trong phạm vi màn hình thôi, và cho dù là trong màn hình có mục tiêu khác ấy, thì nó vẫn khóa. Đấy, nó vẫn khóa cái con này luôn. Đây, mình kéo ra đây này, mình nhìn con khác này. Đây rồi, khóa này, mình nhìn con khác này, nó không găm được nha. Đấy, nó không găm được vào con khác luôn đấy, không thể găm được. Đấy, nó vẫn cứ mặc định vào con này thôi. Thì cái này thực ra thì đôi lúc
hơi khó chịu, thật sự là như vậy. Nếu mà các bạn không để ý, các bạn ấn loạn xì ngậu lên ấy, các bạn ấn loạn xì ngậu lên ấy thì mọi người đôi khi mọi người ấn nhầm, mọi người khóa con này đấy, trong khi có một con đến rất gần rồi, có một con đến rất gần trước mặt các bạn rồi, nó định chơi các bạn rồi, nhưng mà mọi người vẫn cứ khóa mục tiêu rồi. Mình nói lại nhé, đôi khi khi các bạn khóa mục tiêu này, khóa nhầm ấy đấy, các bạn không để ý thì có một con nó tiến lại rất là gần rồi, tiến lại trước mặt các bạn rồi, nhưng mà mục tiêu của các bạn vẫn cứ khóa vào cái con tít đằng xa này này. Thế thành thử ra là các bạn bị hạ gục oan đấy, mục tiêu thì vẫn cứ khóa ở đây, trong khi một con nó tiến lại gần đây rồi, nhưng mà tâm ngắm thì vẫn khóa ở đây, không bắn được đấy, không bắn được, bắn thì nó bắn ra con này đấy, nó không tấn công cái con trước mặt các bạn. Đó, đây cũng là một trong những cái gọi là vấn đề khi mà các bạn khóa mục tiêu mà các bạn không nhớ ấy. Đấy, khóa xong con này nhưng mà có một con nó tiếp cận gần trước mặt thì các bạn lại toang nha. Đấy, đó là về cái vấn đề khóa mục tiêu khi mà các bạn chơi kiểu dạng phóng lao pháo xoáy nha. Nó sẽ giúp các bạn gọi là cố định được mục tiêu, cho dù là mục tiêu đó đang ở trong đám đông thì nó vẫn gọi là mặc định là chỉ chọn cái con ý thôi. Đấy, chỉ chọn cái con ý thôi. Khóa con này thì nó chỉ chọn con này, lia ra đây, tâm ngắm vẫn vào con này, lia ra đây nữa, tâm ngắm vẫn vào con này. Ok. Được rồi, trong cái ván đấu đầu tiên ấy thì mình đã nói về hai cái đây, hai cái hỗ trợ ngắm này này, một cái là mặc định ban đầu này, hỗ trợ ngắm rất là tốt này, một cái là ngắm dọc theo tự do đối với cái dạng gọi là phóng lao phá xoáy này này. Đấy thì mọi người cũng thấy ưu nhược điểm của từng cái rồi đúng không? Sao bọn này nó áp sát ghê đấy nhỉ. Đấy thì ưu nhược điểm của từng cái mọi người cũng nắm bắt rất là rõ rồi đúng không? Cái bọn này nó cứ lấn lướt lên lắm thế nhở, mình còn chưa kịp nói cái gì luôn đấy. Cái bọn này ok, bên con bot thì mình sao nó vô dụng ấy nhở, gì mà để bọn này nó đi bộ lên như đúng rồi, chả thấy con nào ra bắn cái gì. Rồi thì mọi người cũng thấy cái trận đầu tiên mình nói về cái phá xoáy rồi đúng không? Đấy, ưu nhược điểm khi mà mọi người chọn hai cái chế độ ngắm. Với cái chế độ ngắm dọc tự do này này thì nó sẽ gọi là không thể khóa được mục tiêu, và đôi khi các bạn sẽ bị nhảy mục tiêu khi mà mục tiêu đang đi trong một cái đám đông. Và hơn hết khi mà các bạn đã ngắm được vào một cái mục tiêu rồi này, mà các bạn muốn xoay để tìm góc bắn ấy, để xoay sang trái, xoay sang phải để tìm cái góc bay cho cái phá xoáy hoặc là phóng lao nó tốt ấy, thì sẽ có cái tỷ lệ mất mục tiêu, mất tầm ngắm. Thì mọi người hãy cố gắng gọi là kéo, đừng kéo lệch quá nhá. Đấy, kéo sao ấy mà vẫn mục tiêu vẫn trong cái phạm vi ngắn là được thì mọi người bắn sẽ ok. Còn đối với cái tâm ngắm theo cái chế độ mặc định ban đầu ấy thì mọi người đã khóa rồi thì mọi người cứ kéo thoải mái, miễn sao là cái ô đỏ của mục tiêu ấy nó vẫn còn trong cái khung hình của các bạn là được, là mọi người bắn thoải mái nhá. Rồi, tiếp đến là nói về cái vấn đề phóng đĩa. Đối với phóng đĩa bệ pháo ấy thì các bạn có thể kéo như này, đấy, có thể kéo vào địa hình như này, kéo vào địa hình bắn như này. Ok, từ từ nhé. Ok, mình vào đây nói cho nó dễ nhá. Ở cái kia bọn nó bắn nhau y xèo hết cả lên, hết cả người. Được rồi, đây, với cái khoảng cách này nó sẽ auto ngắm nhá. Đấy, auto này. Đấy thì mọi người có thể kéo ra đây một cái này, rồi sẽ bắn được ra đất nổ. Đấy, mọi người thấy không? Chốc làm lại con nữa nha. Đây, ở phạm vi xa thì không sao, nhưng mà ở phạm vi gần ấy thì cái phóng đĩa này nó sẽ mặc định và nó khóa vào đây 30 mét này, nó khóa này, bắn sẽ auto vào tường nha. Đấy, nhưng mà mọi người kéo ra đây cái thôi để kéo lên đây, đó, bắn đập này, đó, đây mọi người thấy không? Đấy, thế bây giờ là với cái chế độ bắn dọc tự do này rồi nhá, mình đổi ra đây này, đổi ra cái này nhá. Đây là cái chế độ mặc định này, rồi ok nhá. Đây, không kéo xuống chân được, đây kiểu này này, đấy các bạn thấy không? Đây này, đấy kiểu này không kéo xuống được, nó cứ mặc định nó khóa vào con này thôi. Mình muốn bắn kéo ra chỗ khác nhưng mà không được, nó cứ mặc định là nó ngắm vào thân cơ thôi. Đấy, cứ mặc định là ngắm thôi. Thật ra đây là do cái di chuyển bot nó hơi ngáo ngơ nữa nên là nó cũng chưa được gọi là chuẩn chỉ 100% cho lắm. Nhưng mà mọi người gặp người chơi người ta đứng nấp ấy, đấy, đứng nấp vào bức tường ấy thì mọi người không kéo đi được. Đấy, nó cứ mặc định là nó phang vào giữa thôi. Đấy, nó cứ mặc định là nó phóng vào giữa thôi. Các bạn sẽ không thể kéo được, không thể kéo ra góc trái, kéo xuống, kéo lên được, nó cứ mặc định như này thôi. Đấy, cho dù là đây này, không kéo lên được, đấy, không kéo lên được, tâm mặc định nó găm vào người đối thủ này, đấy, không được, kéo xuống không được, nó cứ mặc định găm vào giữa này. Bởi vậy thì nó sẽ không có sự đột phá, cho cái chế độ bắn này. Nhưng mà bắn này ấy, thì nếu mà đối thủ gọi là đi tơ hơ ra ngoài ấy, thì mọi người khóa mục tiêu ấy thì bắn nó lại dễ hơn. Nó cũng kiểu hơi hao giống cái vòng cung ngọc pháo xoáy ấy. Nó cũng giúp các bạn
gọi là bắt theo mục tiêu khá là tốt khi mà các bạn sử dụng cái gọi là chế độ ngắm mặc định này. Nhưng mà về cái sự đột phá của nó là nó không có nhiều, nên nó không thể kéo tâm xuống đất được, nó không thể kéo được khi mà đối thủ đang trong cái tầm ngắm rồi, nó không kéo xuống được, nó không kéo được vào những cái địa hình khác mà nó cứ mặc định là nó găm ở giữa thôi. Được rồi, thì đó là về cái tâm ngắm mặc định khi mà chúng ta chơi đó là về hai cái dạng vũ khí là bệ pháo cả phóng lao, khi mà nó áp dụng cho hai cái tâm ngắm, một cái là mặc định, một cái là tự do theo dọc đấy, dọc tự do ấy. Thì với hai cái ý thì mình đã phân tích rồi nhá. Một cái thì hỗ trợ kiểu đột phá rất là tốt, một cái hỗ trợ ngắm thì lại không có nhiều đột phá. Đây với cái này đi, với cái này đây là tâm mặc định nhá, không kéo được. Này kéo nó vẫn bị, tức là delay này, đấy, nó vẫn đấy, nó không kéo được, nó vẫn bị gọi là auto, nó am vào cái mục tiêu đấy, các bạn không kéo xuống được, kéo xuống nó cứ bị mất giật. Trong thực tế mà các bạn solo ấy, các bạn cứ như này là thôi, là xác định luôn, nó không hề nhanh chút nào cả. Này cứ như này, cứ cúi như này là không có được nha. Thì bởi vậy thì cái tâm ngắm này nó sẽ hỗ trợ các bạn rất là nhiều. Mình sẽ nói về cái này trước nhá. Rồi nó lại bắn rồi. Đây cái này thì nó sẽ giúp các bạn kéo rất là dễ này. Đâu rồi? Đây. Cái này thì nó kéo rất là dễ. Đấy, nhưng mà nó vẫn hơi, các bạn thấy không? Nó vẫn hơi delay một chút xíu này. Đây nó hơi có cái độ đấy, hơi kiểu nó hơi dính một chút ấy. Nó vẫn hơi dính một chút xíu ấy. Này kéo xuống này. Đấy, nó vẫn hơi chậm và hơi dính một chút xíu. Mọi người thấy không? Mọi người thấy cái tâm ngắm nó vẫn hơi dính không? Này nó vẫn hơi dính chút xíu nhá. Rồi, mình nói tiếp nha. Thì cho dù cái tâm ngắm này nó có cái độ gọi là đột biến khi mà chơi phóng đĩa thật đấy, nhưng mà chơi với cái bệ tên lửa này thì nó vẫn có cảm giác gọi là hơi dính mục tiêu đấy, kéo vẫn hơi dính nhá. Mọi người kéo ra chỗ nọ chỗ kia với bệ tên lửa này là nó vẫn đây này, nó vẫn hơi bị dính, nên nó vẫn kiểu dính lên người ấy, nó không hoàn toàn là các bạn kéo được xuống chân đâu. Nên nó vẫn bị gọi là check cái tâm lên cái thân mà nó không kéo được, không chạy được hẳn xuống chân. Đây mình chạy về cận chiến con này nhá. Rồi, đây kéo xuống này. Đấy, thấy chưa? Nó không được chuẩn mọi người ạ. Cái này mà chơi bệ tên lửa kéo về mà gọi là mà kéo lệch như bệ tên lửa thì vẫn ok, nhầm, kéo lệch như bệ phá thì vẫn ok, nhưng mà kéo kiểu lệch xuống chân mà cái phong cách bắn nổ của bệ tên lửa thì nó rất là khó luôn. Nó không được tỉ mỉ, những cái góc kéo nó không được tỉ mỉ này, mình kéo này. Đấy, nó vẫn bị dính. Nó vẫn bị dính lên cái phần thân của con mồi, nó vẫn bị dính lên phần thân của con mồi mà nó không kéo được hẳn xuống chân ngay, mà nó vẫn bị gọi là dính lên phần thân một chút xíu, nó mới có một vài viên nó bay xuống đất là như thế thì không còn được. Bây giờ thì mình chuyển sang cái chế độ ngắm này nha. Rồi, kéo này, đấy các bạn thấy mượt không? Đây này. Về cái bệ pháo nó vẫn bị nha. Đây, đấy nó vẫn bị này. Thấy chưa? Cái chế độ này ấy, thì cái tâm ngắm dạng gọi là cái hỗ trợ bệ tên lửa này nó không gọi là hỗ trợ bệ pháo tốt đâu, nó vẫn bị dính nhá. Đây này, đấy nó vẫn bị dính này, đấy kéo ra đây rồi nó vẫn bay ở đây nhá mọi người nhá. Rồi mình nói tiếp nha. Đây cái tâm ngắm này rất phù hợp với bệ pháo này, tâm ngắm này rất phù hợp với bệ pháo này, tâm ngắm này thì rất phù hợp với bệ tên lửa, còn cái tâm ngắm mặc định này thì phù hợp tất cả nhá. Tuy nhiên ấy, thì nó sẽ không có sự đột phá. Rồi chỉnh về tâm ngắm này nhá. Bây giờ mình sẽ kéo cho các bạn nhìn này. Đây kéo xuống này rất là dễ. Tâm mặc định, đấy cái tâm nó mặc định là nó giữ ở chân luôn, nó không bị nảy lên thân như vừa nãy nữa. Vừa nãy cho dù là cái chế độ tâm mặc định hoặc là tâm theo chiều dọc ấy, nó vẫn gọi là bị nảy lên. Các bạn kéo rồi các bạn thả nó vẫn bị đưa cái tâm lên, đấy kéo xuống nó vẫn bị đưa lên, nên thành thử ra là cái sát thương nó không được tốt. Mọi người cũng bảo là tại sao lại phải kéo xuống chân đúng không? Thì kéo xuống chân bắn sát thương to hơn các bạn. Bây giờ mình bắn con này nhá. Đó, được con ngần này thôi. Đây được con ngần này thôi. Chốc gặp con này, mình kéo xuống chân bắn một phát bay màu luôn. Tất nhiên là của mình thì có cái gọi là phạm vi nổ nữa thì mới ok, nhưng mà cho dù các bạn không có phạm vi nổ nhá, mà các bạn chơi cận chiến ấy, tất nhiên là cái này nói trên bản PC thôi, mà mọi người kéo được xuống chân này. Đấy, kéo được xuống chân ấy thì cái sát thương gây ra là lớn hơn nha. Người yên tâm nha. Nhất là những con có khiên ấy. Yeah. Được rồi, thì mình nghĩ là về cái phần gọi là ví dụ trực quan ấy, đấy, giáo cụ trực quan các thứ thì mình nghĩ là các bạn cũng nhìn thấy và các bạn cũng hiểu rồi đúng không? Chủ yếu là nó về bệ pháo này, đấy, bệ tên lửa này,
nhập bệ tên lửa này, cả những cái vũ khí cả những cái vũ khí cần khóa mục tiêu tốt như kiểu là pháo xoáy hoặc là phóng lao. Còn về cái dạng vũ khí bắn tỉa hoặc là cối thì mọi người dùng cái nào được, mọi người dùng cái nào được nó không sao, tại vì đơn giản là bắn tỉa từ xa mà, cối từ xa mà, thì cũng không cần phải va đập cái gì đúng không. Cối thì mình biết là nó cần va đập, nhưng mà cối nó kiểu nhiều viên mà nó rơi từ trên trời rơi xuống ấy mọi người, thì mọi người ném thì nó vẫn được thôi, ở những cái chế độ kia thì vẫn được thôi, không sao cả. Nói chung là về bắn tỉa cả cối là cái kiểu gọi là cái chế độ ngắm của bắn tỉa vào cối phải chạy theo cái chế độ ngắm của những cái này. Đấy. Thì lời khuyên của mình thì các bạn vẫn gọi là chơi cái chế độ ngắm theo chiều dọc ấy, các bạn chơi trên bản điện thoại ấy. Còn chơi trên bản PC thì các bạn nên có cái sự điều chỉnh cái sự gọi là linh động hơn, linh hoạt hơn giữa hai chế độ ngắm thì mọi người sẽ chơi tốt hơn. Nếu mà các bạn chơi trên bản PC ấy, mà mọi người chơi có trong đội hình mà có bệ tên lửa này thì mọi người có thể bật lên thay đổi tâm về cái tâm đầu tiên, cái chế độ ngắm đầu tiên ấy. Đấy thì mọi người chơi. Còn nếu mà mọi người chơi bệ pháo thì mọi người có thể bật thay đổi cái tâm ngắm thứ ba. Đấy. Còn về cái tâm ngắm thứ hai mặc định thì nó nói chung là hỗ trợ nhiều đấy, nhưng mà nó không có sự đột phá thôi. Thì mình cũng khuyên là mọi người nên chơi cái chế độ đây, mọi người nên chơi cái chế độ ngắm này. Đấy, thì nó sẽ giúp các bạn có những cái pha xử lý hơn kèo đối thủ. Đấy, còn hai cái chế độ ngắm này ấy, thì nó sẽ cái chế độ ngắm này nhá, cái chế độ ngắm mặc định này thì nó không đột biến cho lắm, nhưng mà nó dễ chơi. Đấy, nó dễ chơi. Còn chế độ này thì nó đột phá hơn, nhưng mà nó sẽ không đột phá với bệ tên lửa nhá. Mình nhắc lại là với bệ tên lửa thì cái này nó không quá là đột phá nha. Mà với bệ tên lửa các bạn phải chơi cái này nó mới gọi là thực sự là đột phá nha. Được rồi, thì thực tế mà nói thì về cái tâm ngắm này mình có làm một cái phiên bản cho phóng đĩa rồi, phân tích rất là kỹ cái chế độ ngắm bắn mặc định cũng như là chế độ ngắm bắn tự do cho phóng đĩa rồi. Nhưng mà tuy nhiên cái thời điểm ý thì mình gọi là thu âm nó chưa được tốt cho lắm. Đấy, thu âm nó thuộc dạng gọi là nó chưa ok. Mình nghe lại mình thấy nó cũng hơi khó nghe, nó không được gọi là xuôi tai cho lắm. Thì tiện thể đây thì mình muốn nói lại cái video này. Cũng có thể là trong tương lai mình xem lại video này thì mình thấy nó lại không được xuôi tai, thì là có thể mình làm lại thì mình cũng không biết. Nhưng mà hiện tại là mình thấy là mình nghĩ là mình làm lại video này thì mình nghĩ là các bạn cũng sẽ hiểu hết rồi đúng không? Đấy, tâm ngắm thì lời khuyên của mình vẫn là cái dọc, cái tâm ngắm dọc tự do nó sẽ tối ưu hơn, đấy, mang cái sự đột biến nhiều hơn. Đấy, tuy nhiên ấy với những cái loại vũ khí cần khóa tốt như kiểu là phóng lao, pháo xoáy này thì nó sẽ hơi khó. Không phải hơi khó mà nó sẽ đôi khi nó bị mất mục tiêu ấy, đấy, đôi khi nó mất mục tiêu thôi. Còn đâu các bạn kiểu kéo gọi là bình tĩnh ấy, thì vẫn được thôi, không sao cả. Còn với bệ tên lửa này thì thực sự là chơi trên bản PC nó lợi hơn rất là nhiều. Để kéo được xuống đất ấy, các bạn bắn vào những con như kiểu có khiên Sentinel, Aerie là Bastion các thứ ấy, gần như là khiên của chúng nó chả có tác dụng luôn, nó bắn thẳng vào HP luôn, tại vì nó bắn dưới chân mà. Những con ý nó mặc định là dưới chân không che chắn gì đúng không? Game này thì nó được cái nó rất là logic cái kiểu như vậy. Đây, khiên ở vòng quanh người thì dưới chân cả trên đầu là không bảo vệ gì hết, là tấn công như bình thường luôn. Khiên che trước mặt là hai bên sườn, cả đỉnh đầu, sau lưng, dưới chân là tấn công được thoải mái. Đó thì về cái độ hợp lý thì mình thấy như thế là rất hợp lý rồi. Kéo xuống chân thì làm gì có khiên đúng không? Kéo xuống chân thì lấy đâu ra khiên bảo vệ dưới chân đâu, chẳng có con nào có khiên dưới chân cả. Đấy nên là nó một cái sự đột biến rất là lớn. Bạn nào mà chưa xem cái video buổi trưa nay mình dùng bệ tên lửa mình bắn ấy, thì các bạn nên xem nhá. Cái video ấy là mình sử dụng cái chế độ ngắm theo cái chế độ ngắm đầu tiên trên bản PC ấy, rất là tự do luôn, nó kéo được xuống chân ấy, bắn nổ sát thương rất là tốt luôn, nổ sát thương rất là to. Chứ khẩu này mình nói thật ấy, là hiện tại ấy, mà sấy thẳng mặt ấy, sấy thẳng mặt là không thể nào sát thương to được đâu. Đấy, ngay kể cả bệ pháo này cũng vậy này, bệ pháo này các bạn mà gọi là cứ dí thẳng mặt các bạn bắn á, xin lỗi các bạn đi, sát thương không hề cao đâu. Nên mình nói thật, hai cái khẩu này ấy, bệ pháo cả bệ tên lửa các bạn phải bắn được gọi là nổ theo địa hình ấy thì nó mới thực sự là kinh khủng. Chứ còn cứ tương thẳng mặt ấy thì thực sự là sát thương của nó không ok một chút nào. Được rồi, thì video mình đã nói rất là kỹ, mình đã bật cả cái bảng điều khiển mình nói rồi, nói rất là kỹ lưỡng luôn, phân tích các thứ, rồi mình lại vào trận đấu mình tạo bot mình nói, phân tích ưu nhược điểm với những cái loại vũ khí chính cần khóa mục tiêu và những cái loại vũ khí không
cần khóa mục tiêu đấy, nó kéo tâm được hoặc là nó không kéo tâm được đấy, hoặc là nó kéo tâm tốt hoặc là nó kéo tâm nó còn bị khựng đấy, thì mọi người cứ gọi là xem đừng có tua thì các bạn sẽ hiểu thôi. Và nếu như mà tất nhiên rồi, cái gì cũng phải thực hành đúng không, thì mọi người cứ thử vào trận đấu và mọi người chọn hai cái tâm ý trong những hoàn cảnh mọi người bị thua, thì mọi người sẽ hiểu. Khi mà các bạn chọn cái chế độ ngắm bắn mục tiêu, các bạn khóa mục tiêu rồi, mà mục tiêu khóa không phải là cái mục tiêu các bạn tấn công, mà cái mục tiêu nó áp sát các bạn rồi mà các bạn không thể đưa tâm tấn công được, thì mọi người sẽ hiểu cái cảm giác ý. Và khi mà các bạn không chọn chế độ khóa mục tiêu, các bạn bắn rất là tự do, tuy nhiên là cái đối tượng các bạn cần bắn thì nó lại nảy sang đối tượng khác, thì các bạn sẽ lại hiểu cái cảm giác đó thôi. Đấy, mọi người xem video của mình không tua thì các bạn sẽ hiểu, và mọi người vào trận, mọi người chơi, mọi người làm theo những gì mình nói thì mọi người lại hiểu hơn rất là nhiều về hai cái chế độ ngắm bắn này nha. Thú thật mà nói thì đúng là có thể là kênh nước ngoài ấy, thì người ta nói về cái vấn đề này rồi, nhưng mà mình không nghĩ là nhiều bạn sẽ hiểu cặn kẽ về cái này đâu. Mình chơi cũng khá lâu rồi thì đó là những cái kinh nghiệm mình đúc kết được, những cái vấn đề mà mình gặp phải trong cái việc sử dụng tâm ngắm. Và bây giờ cái tâm ngắm mình ưa chuộng nhất chính là cái tâm ngắm dọc cho cả bản PC cũng như bản mobile. Nó giúp mình gọi là có những pha bắn nói chung là kiểu gọi là đột biến, đột phá hơn rất là nhiều. Lúc đầu thực sự với các bạn là hơi khó, nên thực sự hơi khó vì cái độ nhạy mình không có quen. Nhưng mà chơi quen rồi thì mọi người sẽ thấy là cái tâm ngắm theo chiều dọc tự do nó sẽ giúp các bạn có nhiều phát bắn vô cùng đột phá luôn. Được rồi, thì video hôm nay mình nói đến vậy thôi. Hy vọng là các bạn xem không tua thì các bạn có thể hiểu hết được những cái gì mình nói này, những cái trường hợp, những cái thí nghiệm mà mình đã trình bày trong video. Hy vọng các bạn sẽ hiểu nhé. Cảm ơn mọi người đã theo dõi đến cuối video này. Và nếu như mà các bạn vẫn chưa hiểu gì đó thì đừng ngần ngại, cứ hỏi. Thì nếu mà mình cảm thấy rằng câu hỏi thực sự là hóc búa, thực sự là thích đáng thì mình sẽ trả lời tiếp. Còn nếu mà đơn giản các bạn chưa xem, các bạn tua video, các bạn hỏi thì mình sẽ chỉ thả tim thôi nhé, và mình sẽ không trả lời gì đâu. Ok. Hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Bye bye.